Sự tích trầu cao. Ngày xưa, có hai anh em nhà kia. Một người tên là Tân và một người tên là Lan. Họ có dáng người và giọng nói giống nhau như đúc, đến nỗi chính người nhà cũng phải nhiều phen nhầm lẫn. Cả hai anh em đều rất ngoan ngoãn, hiền lành, nên luôn được mọi người xung quanh yêu mến. Cha của Tân và Lan vốn là người giỏi võ, cao to nhất vùng, đã từng được vua Hùng triệu về Phong Châu ban thưởng và đặt tên là Cao. Từ đó gia đình lấy tiếng Cao để làm họ, để nở mày nở mặt, và cũng để tạ ơn đức vua. Hai anh em Cao Tân và Cao Lan lớn lên thì cha mẹ lần lượt qua đời. Chỉ còn lại có hai anh em, nên cả anh lẫn em đều rất quyến luyến nhau, đi đâu cũng có nhau, không rời nửa bước. Người cha trước khi mất có gửi gắm Cao Tân cho một đạo sĩ họ Lưu dạy học. Khi Cao Tân đến nhà thầy học thì Cao Lan không chịu ở nhà một mình, chàng cũng cố xin cùng học với anh. Thấy hai anh em có chí nên thầy Lưu đồng ý để hai anh em trọ lại nhà mình, tiện cho việc học, và hai anh em có thể gần nhau để chăm sóc cho nhau. Nhà thầy Lưu có một cô con gái chừng 16-17 tuổi, xinh đẹp dịu dàng, lại đảm đang tháo vát. Cả làng không có cô gái nào sánh được như cô. Từ khi hai anh em đến nhà mình học, họ gặp nhau thường xuyên. Vốn thấy hai anh em hiền lành, lễ độ và học giỏi, lại rất mực thương yêu nhau, nên cô đem lòng yêu mến. Nhưng cô lại không thể nào phân biệt được đâu là anh, đâu là em. Để tìm hiểu xem người nào là anh, người nào là em, cô liền bày ra một cái mẹo nhỏ. Sau khi hai anh em học xong, đang rất mệt và đói bụng, cô mời họ ăn cháo. Nhưng cô lại chỉ mang lên một bát cháo và một đôi đũa. Đứng sau khe vách, cô nhìn thấy người này nhường cháo cho người kia ăn. Hai người cứ nhường qua nhường lại như vậy. Cuối cùng thì cô cũng nhận ra được đâu là anh, đâu là em. Kể từ khi nhận ra Cao Tân là anh, cô cũng có nhiều cảm tình, và hai người trở nên thân thiết, hay tâm sự cùng nhau. Lâu dần tình cảm được vun đắp. Thấy thế, đạo sĩ họ Lưu cũng ưng bụng và vui lòng gả con gái cho Cao Tân. Sau khi cưới, hai vợ chồng đến ở một ngôi nhà mới. Cao Lan dù thấy anh đã có vợ, nhưng thương anh nên vẫn muốn về sống với vợ chồng anh. Hai anh em không tiếp tục đèn sách, nên ngày ngày ra đồng làm việc. Vợ Cao Tân thì quán xuyến việc nhà, ngày ngày cứ sẩm tối lại ra đầu ngõ chờ chồng và em chồng về. Cuộc sống ba người diễn ra vui vẻ hòa thuận. Tuy nhiên đôi lúc Cao Lan cũng tủi thân, vì trước khi Cao Tân có vợ, hai anh em rất thân thiết. Bây giờ anh em không còn gắn bó thân thiết được như xưa. Tâm trạng của người em ngày một ủ dột, buồn bã và chán nản. Có lúc Cao Lan cũng muốn bỏ đi một nơi khác để không thấy thái độ lạnh nhạt của anh mình. Rồi một hôm, hai anh em cùng lên nương. Đến khi trời nhá nhem tối, hai người mới trở về. Cao Lan vào nhà trước. Vừa bước qua ngưỡng cửa thì người chị dâu ở trong buồng chạy ra, tưởng là chồng mình, vội ôm chầm lấy. Cao Lan liền kêu lên, cả hai đều xấu hổ. Giữa lúc ấy, Cao Tân cũng bước vào nhà. Từ hôm đó, nghi ngờ em có tình ý với vợ mình, Cao Tân càng hững hờ với em hơn trước. Vào một buổi chiều, lúc anh chị đi vắng nhà,
Người em ngồi một mình, nhìn ra khu rừng xa xa, cảm thấy lòng rất cô quạnh và buồn tủi. Cao Lan nghĩ, anh đã không còn tin tưởng mình. Nếu mình ở lại đây thì anh chị sẽ sứt mẻ tình cảm. Và thế là Cao Lan quyết định bỏ đi. Cao Lan cứ đi mãi đến khu rừng phía trước mặt, rồi đi theo đường mòn, đi thẳng vào rừng âm u. Trời bắt đầu tối, trăng đã lên mà Cao Lan vẫn chưa dừng bước. Đi đến một con suối rộng, nước sâu và xanh biếc, Cao Lan không lội qua được, đành ngồi nghỉ bên bờ. Cao Lan khóc thổn thức. Tiếng suối reo, tiếng lá xào xạc cũng không át được tiếng khóc của chàng. Đêm mỗi lúc một khuya, sương xuống mỗi lúc một nhiều. Sương lạnh thấm dần vào da thịt chàng. Rồi chàng chết mà vẫn ngồi trơ trơ, biến thành một tảng đá. Người anh cùng vợ về nhà. Mấy ngày sau cũng không thấy em về. Nghĩ là mình đã lỡ làm gì cho em buồn phải bỏ đi. Người anh vội vàng lẳng lặng đi tìm. Đi theo đường mòn vào rừng, Cao Tân đi mãi, và sau cùng đến con suối xanh biếc, nước đang chảy cuồn cuộn. Anh không thể lội qua được, đành ngồi bên bờ suối, tựa mình vào một tảng đá. Chàng có ngờ đâu tảng đá chính là em mình. Sương vẫn xuống đều, sương lạnh rơi lã chã từ cành lá xuống. Chàng rầu rĩ khóc than hồi lâu, ngất đi và chết cứng, biến thành một cái cây không cành mọc thẳng bên tảng đá. Ở nhà, người vợ không thấy chồng đâu, vội đi tìm và cũng đi theo con đường mòn đi vào rừng thẳm. Nàng đi mãi, bước thấp bước cao, rồi cuối cùng gặp một con suối nước sâu và xanh biếc. Nàng không còn đi được nữa. Nàng ngồi tựa vào gốc cây không cành mọc bên tảng đá, vật mình than khóc. Bỗng nàng cảm thấy hơi ấm, tựa như hơi ấm của chồng. Nàng đau khổ bật khóc mãi. Đến nửa đêm thì nàng đã mình gầy sát ve, thân hình trở nên gầy ốm liêu nghiêu, biến thành một cây dây leo quấn chặt lấy cây không cành mọc bên tảng đá. Dân làng mãi không thấy gia đình anh em nhà họ Cao đâu, mới cùng nhau đi tìm thì phát hiện ra 3 người đã chết bên cạnh một con suối. Họ lập đền thờ, đặt tên là anh em hòa thuận, vợ chồng tiết nghĩa. Lạ một điều, những năm trời hạn hán, cây cỏ khô héo, nhưng 2 cây bên tảng đá vẫn mọc xanh tốt lạ thường. Trong một lần vi hành, vua Hùng đi ngang qua, tò mò về tảng đá và 2 loài cây lạ. Vua mới hỏi người dân, thì được nghe kể lại câu chuyện cảm động. Vua cho người hái quả của cây lạ xuống ăn, thì thấy quả có vị cay. Nhưng khi ăn chung với lá của cây dây leo, thì lại có vị ngọt thơm. Quệt thêm bột của tảng đá, thì nước nhai có màu đỏ như màu máu. Nhà vua nói, loài cây này tượng trưng cho tình cảm keo sơn gắn bó của 2 anh em họ Cao. Màu đỏ của nước cũng chính là máu mủ ruột rà, là tình nghĩa vợ chồng thủy chung son sắt. Vua đặt tên cho cây đứng thẳng không cành là Cao, cây dây leo quấn quanh là Trầu, còn tảng đá giúp khi ăn trầu cao trở nên nồng thắm là Vôi. Vua cũng ban lệnh cho nhân dân khắp nơi nhân giống 2 loại cây này, và trong đám cưới của các cặp đôi, vợ chồng nào cũng phải có trầu cao Vôi để mọi người cùng nhau thưởng thức hương vị tình yêu sâu đậm của đôi trai gái. Tục lệ này vẫn còn được lưu truyền mãi cho đến tận ngày nay.